mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Báo Hàn Quốc lo lắng cho đội tuyển Việt Nam. 4 ngôi sao đang thi đấu ở châu Âu của Australia. 4 ngôi sao của Australia khiến tuyển Việt Nam phải đề phòng. Sau đây là nội dung chi tiết. Báo Hàn Quốc lo lắng cho đội tuyển Việt Nam. Theo báo chí Hàn Quốc, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang sẽ đối diện với rất nhiều khó khăn trước Australia với hàng thủ chắp vá. Trước một đối thủ thuộc top đầu châu Á, tuyển Việt Nam thiếu vắng một loạt trụ cột nơi hàng thủ vì chấn thương và thẻ phạt. Điều này khiến huấn luyện viên Park Hang-seo và người hâm mộ hết sức lo ngại. Tờ OSN của Hàn Quốc nhận định tuyển Việt Nam đang đứng trước những khó khăn rất lớn trong lần đầu tiên tham dự vòng loại cuối World Cup. Tình thế của huấn luyện viên Park Hang-seo trong lần đầu tiên cầm quân ở vòng loại cuối World Cup đang rất đáng lo ngại. Truyền thông Việt Nam nhận định sự vắng mặt của Duy Mạnh càng làm tăng thêm nỗi lo của ông Park bởi những trung vệ còn lại ở đội tuyển đều ít kinh nghiệm thi đấu quốc tế. Hơn nữa, rất khó để thực hiện một sự thay thế thử nghiệm trong một trận đấu quan trọng với đối thủ Australia. Nên nhớ, tuyển Australia đã thể hiện sức mạnh vượt trội bằng chiến thắng 3-0 trước Trung Quốc. Đội tuyển Việt Nam đã mở tỷ số trước khi đấu Saudi Arabia, nhưng rồi vẫn không tránh khỏi một trận thua. Rõ ràng, tuyển Việt Nam đang đứng trước những khó khăn lớn trong lần đầu tiên tham dự vòng loại cuối World Cup 2022. Trong khi đó, tờ Naver có bài viết tiêu đề "Mất trụ cột hàng thủ tuyển Việt Nam, nỗi lo của huấn luyện viên Park Hang-seo càng thêm sâu". Tờ báo này nhận định, Nun Park Hang-seo đang chuẩn bị trận đấu trên sân nhà Mỹ Đình, nhưng tâm trí của ông có lẽ đang xoáy sâu vào một nỗi lo. Australia vốn đã mạnh, vậy mà giờ đây tuyển Việt Nam còn phải nhận thêm hung tin. Truyền thông Việt Nam đưa tin, trung vệ Trần Đình Trọng đã bị rách cơ đùi sau khi ra sân ở trận gặp Saudi Arabia. Trong khi đó, Bùi Tiến Dũng vẫn chưa hoàn toàn bình phục chấn thương. Càng đáng nói hơn khi một trụ cột khác ở hàng thủ là Duy Mạnh đã phải nhận thẻ đỏ khi đấu Arabia và không thể ra sân ở trận gặp Australia. Ít nhất, 3 nhân tố quan trọng của tuyển Việt Nam gặp vấn đề rồi. Về phía đội tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ tiếp tục cho các học trò đá tập với U22 Việt Nam vào chiều nay mùng 5 tháng 9 tới để rèn quân tạo cảm giác bóng cho các cầu thủ. Giống như những lần trước đó, mọi thông tin cụ thể về chiến thuật cũng như băng hình trận đấu sẽ được dự kín. Trận đấu tập này cũng sẽ không đón khán giả hay truyền thông tác nghiệp. Trước đó, đội tuyển quốc gia cũng đã có nhiều lần đá giao hữu với đàn em U22. Ở lần gặp nhau gần nhất, tuyển Việt Nam đã giành chiến thắng ở cả hai lượt với cùng tỷ số 2-1. Những cầu thủ ghi bàn cho đội tuyển quốc gia là Tuấn Tài, Xuân Trường, Minh Vương và tân binh Phạm Tuấn Hải. Ở buổi tập đầu tiên của đội tuyển Việt Nam vào ngày tối mùng 4 tháng 9 để chuẩn bị cho trận gặp Úc trên sân Mỹ Đình không có sự xuất hiện của Công Phượng dù trước đó. VFF đã triệu tập cầu thủ này lên tuyển. VFF vẫn đang tiến hành các thủ tục để Công Phượng ra Hà Nội hội quân cùng tuyển Việt Nam. Một lãnh đạo của VFF chia sẻ với chúng tôi vào ngày hôm nay mùng 5 tháng 9. Như vậy, Công Phượng chắc chắn không thể có tên trong danh sách thi đấu của tuyển Việt Nam và Úc vào ngày mùng 7 tháng 9 tới. Bởi lẽ, từ đây tới ngày diễn ra trận gặp Úc chỉ còn đúng 2 ngày. Việc Công Phượng chưa tập luyện với tuyển Việt Nam trong thời gian qua nên không đảm bảo về yếu tố thể lực và chưa thể thi đấu ngay lập tức. 4 ngôi sao đang thi đấu ở châu Âu của Australia. Australia sở hữu đội hình gồm nhiều cầu thủ chất lượng đang chơi bóng ở châu Âu, nổi bật là Matthew Ryan, Harry Sauter, Aiden Hustic và Owen Mabin. Thủ môn Matthew Ryan được FIFA đánh giá là nhân tố nổi bật, là chốt chặn vững chắc trong đội hình tuyển Australia. Ở cuộc đối đầu Trung Quốc, anh chưa có cơ hội trổ tài khi đoàn quân của huấn luyện viên Graham Arnold chơi áp đảo, không cho đối thủ thực hiện được pha dứt điểm trúng đích nào. Trước khung thành của Ryan là hòn đá tảng vững chắc mang tên Harry Sauter. Trung vệ này có lợi thế về thể hình với chiều cao 1,98m, anh khiến Goulet phải vất vả trong cuộc đối đầu Trung Quốc. Ở vòng loại thứ hai, Sauter là cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất cho tuyển Australia với 6 pha lập công. Aiden Hustic là cầu thủ quan trọng trong đội hình tuyển Australia. Anh là một trong 2 tiền vệ trụ trong đội hình 4-2-3-1 của huấn luyện viên Arnold. Ở cuộc đối đầu Trung Quốc, anh có 9 lần tranh chấp tay đôi thành công, chuyền chính xác 92,4% và có một đường truyền tạo cơ hội cho đồng đội. Owen Mabin đã ghi một bàn trong chiến thắng 3-0 trước Trung Quốc sau tình huống dứt điểm cận thành đơn giản. Maybiu là cầu thủ chạy cánh trái nhưng luôn sẵn sàng di chuyển vào trung lộ để khai thác khoảng trống sau lưng trung vệ đối phương. Tốc độ, sự nhạy bén cho phép anh làm điều đó. Mabin đã có 2 bàn thắng cho New Zealand,
đội bóng đang chơi tại giải vô địch quốc gia Đan Mạch ở mùa này. Anh lập công ở vòng sơ loại Champions League nhưng không thể giúp Midtjylland vào vòng bảng. 4 ngôi sao của Australia khiến tuyển Việt Nam phải đề phòng. 4 ngôi sao của tuyển thủ Australia từng thi đấu ở các quốc gia châu Âu, nên tuyển Việt Nam phải cẩn trọng trong trận đấu vào ngày 7 tháng 9 tới. Nếu Ả Rập Xê Út là đội tuyển thuần túy châu Á, khi cả 23 tuyển thủ đều đang chơi bóng trong nước, đối thủ Australia của tuyển Việt Nam lại là đội bóng hoàn toàn khác. 21 trong số 25 cầu thủ Australia được huấn luyện viên Graham Arnold triệu tập hiện đang chơi bóng ở châu Âu. Australia thi đấu giống như một đội tuyển của lục địa già khi tận dụng nền tảng sức mạnh, thể lực vượt trội để chiếm ưu thế. Dưới đây là 4 ngôi sao đáng ngại nhất của đội bóng có biệt danh Socceroos. O'Marble. O'Marble là ngôi sao quen mặt nhất với tuyển Việt Nam. Cầu thủ sinh năm 1995 từng khoác áo U19 Australia chạm trán U19 Việt Nam ở giải Đông Nam Á năm 2014. Nếu đội hình U19 Việt Nam của 7 năm trước còn tới 7 cái tên đang khoác áo tuyển quốc gia, thì Marble là đại diện duy nhất của đội U19 Australia có mặt ở đợt tập trung này. So với các đồng đội như Tom Rogers, Aaron Mui, Matthew Leakey, Marble có sự nghiệp khiêm tốn hơn. Cầu thủ gốc Kenya có 3 năm chơi cho Adelaide United ở giai đoạn đầu sự nghiệp. Năm 2015, Marble sang Đan Mạch chơi cho Midtjylland, nhưng không được trọng dụng, phải chuyển sang chơi cho Asbjørn theo dạng cho mượn. Sau quãng thời gian sang Bồ Đào Nha tu nghiệp, Marble trở lại Midtjylland và chiếm suất đá chính 3 mùa giải gần nhất. Ngôi sao của Australia chơi 93 trận, ghi 15 bàn, góp công lớn giúp Midtjylland vô địch Đan Mạch mùa giải 2019-2020. Vị trí sở trường của Marble là tiền vệ cánh trái, với tốc độ, kỹ thuật và sức càn lướt đáng nể. Marble được huấn luyện viên Graham Arnold trọng dụng với 8 lần ra sân ở vòng loại World Cup 2022. Pha làm bàn của Marble vào lưới tuyển Trung Quốc ở lượt trận mở màn cho thấy những phẩm chất tốt nhất của cầu thủ sinh năm 1995, khi anh thoát ra sau lưng hàng thủ và dùng sức mạnh loại bỏ 2 cầu thủ Trung Quốc. Đây là cái tên tuyển Việt Nam phải rất đề phòng. Tom Rogers. Huấn luyện viên Arnold đón tin không vui khi thủ quân Matthew Leakey từ chối lên tuyển Australia trong tháng 9. Tuy nhiên, sức mạnh của Socceroos không ảnh hưởng nhiều nhờ phong độ cao của Tom Rogers. Cầu thủ 28 tuổi sắm vai tiền vệ tấn công trung tâm trong sơ đồ của 4-2-3-1 của Australia. Anh sát cánh cùng Aiden Edgeworth và Jackson Irvine ở khu trung tuyến, nhưng khác với hai đồng đội. Rogers được ưu tiên đá gần hơn với vòng cấm để hỗ trợ cho bộ ba tấn công. Rogers có 10 năm thi đấu cho câu lạc bộ Celtic, một trong hai đội bóng ưu tú nhất của Scotland. Mùa giải bùng nổ nhất của Rogers là 2015-2016 với 30 trận và 8 bàn thắng. Với 7 lần vô địch quốc gia cùng Scotland, Rogers là cầu thủ giàu thành tích nhất mà huấn luyện viên Arnold hiện có. Sau khởi đầu mạnh mẽ cùng Celtic, Tom Rogers đã có màn trình diễn đỉnh cao trong trận đấu với Trung Quốc. Lần đầu tiên ra sân cho đội tuyển quốc gia kể từ tháng 11 năm 2019, Rogers thi đấu rất cơ động. Anh có cả những tình huống dạt biên và có nhiều đường chuyền đẳng cấp cho các cầu thủ tấn công, tờ Sporting News nhận định. Vấn đề của Rogers là chấn thương yếu tố khiến cầu thủ của Australia chỉ đá trung bình 15 trận mùa cho Celtic. Trong năm 2019, Rogers đá vỏn vẹn 366 phút cho Australia. Tuy nhiên, khi vừa trở lại, tiền vệ của Celtic đã được huấn luyện viên Arnold trao cơ hội ngay. Điều đó nói lên đẳng cấp và tầm ảnh hưởng của cầu thủ có cái chân trái cực khéo. Aiden Edgeworth. Báo chí Australia gọi Edgeworth là ngôi sao mới nổi của bóng đá Australia. Trong giai đoạn Leakey sa sút phong độ, còn Rogers vật lộn với chấn thương, Edgeworth đã trưởng thành để trở thành cầu thủ hay nhất tuyến giữa Australia. Edgeworth được đào tạo ở đội trẻ câu lạc bộ Schalke 04, chuyển sang Groningen, Hà Lan, chơi trong 5 năm, trước khi khoác áo Eintracht Frankfurt từ mùa giải 2020-2021. Trong mùa đầu tiên chơi cho câu lạc bộ Đức, Edgeworth chỉ đá 91 trận tại Bundesliga, nhưng ở mùa giải thứ hai, tiền vệ của Australia đã đá 93 trận đầu mùa cho đại bàng. Điểm mạnh của Edgeworth là khả năng điều bóng, cầm nhịp và nhãn quan chiến thuật xuất sắc. Anh hợp cùng với Irvine và Rogers tạo thành bộ ba tiền vệ giúp Australia cực mạnh ở khu trung tuyến. Đội bóng có biệt danh Socceroos đang có chuỗi 9 chiến thắng liên tục, kỷ lục trong 24 năm, đồng thời thắng cả 8 trận ở vòng loại 2 chủ yếu nhờ sức mạnh của hàng tiền vệ. Nhờ khả năng điều phối của Edgeworth, Australia đủ sức áp đảo mọi đối thủ.
Cầu thủ của Frankfurt sẽ là thử thách cực đại với các tiền vệ trung tâm của tuyển Việt Nam ở trận đấu tối ngày 7 tháng 9. Aaron Mui. Aaron Mui là cầu thủ giàu kinh nghiệm nhất ở hàng tấn công Australia. Anh có 4 năm thi đấu ở ngoại hạng Anh cho câu lạc bộ Huddersfield Town và Brighton và Hove Albion. Hiện Mui đang khoác áo câu lạc bộ Shanghai Port thi đấu tại giải vô địch quốc gia Trung Quốc. Ở tuổi 30, Mui đã chơi bóng ở 4 quốc gia, ghi 38 bàn trong 283 trận đấu chuyên nghiệp. Kinh nghiệm thi đấu phong phú của cựu tiền vệ Huddersfield là vũ khí lợi hại của huấn luyện viên Arnold. Dù không được thi đấu thường xuyên, song đẳng cấp và khả năng cầm nhịp, xử lý gọn gàng của Mui giúp Australia có thêm phương án để khống chế tuyến giữa đối thủ. Ngoài 4 cái tên kể trên, Australia còn có những cầu thủ đáng ngại như tiền đạo Martin Boyer, thi đấu 323 trận trong 12 năm ở Scotland, trung phong Adam Taggart đồng đội của Đặng Văn Lâm ở Cerezo Osaka, hay trung vệ trẻ Harry Suter, trụ cột của câu lạc bộ Stoke City, với chiều cao 1m98. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.